where there was room for Jesus was on the cross. Từ năm đó mà khu bên này xây với thực dạng chào. He tried to reach people all his life. Nên đồng ý mẹ cho sẽ tại quan lo chàng của thao miền. Few accepted, many rejected him. Mà chám nhẹ chia tu nín, mà chám nhẹ chia tu. And it's the same today. Ý cha hỏi và khi ham nhẹ But Jesus came because it was God's plan. Bà Yesu tai bên ba miền với chúng là thiên hùng bên chàng quân linh tai. He also came because we could not come to him. Tan ha Yesu anh tai bên ba miền với chúng ba miền hai mình lo thiên hùng. Let's read Luke chapter 2 verses 8 through 14. Của mạng Luca số tự nhị trang tập bết nhiều mình ta sẽ phê nhiều thì hắn con. Của năm tây buông mai tây mạng ta kỳ dùng như miền. Luôn muốn trả nhiệm dùng chán cầu nên vô như dùng. Mai tao thiên hùng như phiên miền hình cho tài. Và mai thiên hùng như chàng làng chịu chết nên bùa. Hết nên bùa cầm dĩa hải. Phiên miền con bùa nên bùa. Mai tùng cầm dĩa ồ yên tàu khu phiền tài. Nái khu phiền hỏi buôn lùng đĩa miền tu triển nhiều. Y hỏi yếm David nhé mông. Mới buôn nhé chiếu chiếu chốt xế tài à. Tổng chiếu kỳ tù. Nái dấu nên nhé chán hồ. Mới buôn mình ló quả tiêu chết xoáng. Với vua mà cho của nhúa. Chiều tổng vua tao à. Liêm chê anh hình xuất. Yếm tổng phần phiên miền tài. Chào chết hình xuất đảng vua tao. Trên tin hùng miền bố con. Trên tin hùng yếm hăng chỉ nhé tỏ vua tao. Lùng đĩa miền tổng nịt hế vua tao. Ôi tú bèng on. Shepherds were an interesting people. Cầu dùng như miền này, dùng là cần dùng co, nhân vật trợ hồ này. They were insignificant. Được bữa nè, mai lệ như miền, cầu dùng như miền là mai lệ như miền. You didn't go to college to be a shepherd. Mình giờ tụi mình khao hồ, để tại tụi bên cầu dùng như miền, tụi hăng nó. It was a job they would give children because it was simple. Mình buôn phải chơi chỗ như cô ngồi chỗ nào kinh, không hề có chỗ hát tao hành chỗ như nhiều. They had no trade, they had no skill, they were the lowest paid. Nếu bữa nè, mà nhung khao tô hồ nhé, ya mà nhung hồ tài buôn hành chỗ nhé, so nếu như cô này tại không hề như cô nên nó chính nhà nhỉ, tại chính ai chỉ như cô cùng chỉnh. They were also considered the outcasts of society. Cầu dùng như miền, ya miền mắng chia, con nếu bữa này tông bên, thả hòn miền của bạn, chế tông phổ thông miền như bạn. Working with sheep made them unclean. They couldn't go to the temple. Vì chúng nó cầu dùng như miền, chào dùng yếm liền cho bún bún bên chính trình, liền nó bún, như cái phình miền nắm bún mình bún của chàng. They had to work every day, so they could not keep the Jewish Sabbath. Số nó cho họ nó bún hỏi cho số công, vì chúng nó cầu dùng như miền liền nó bún hai mai tình công như hỏi. But these were the men that God chose to announce the birth of Jesus. Bắn tề miền tống nhung miền thì nó kín bữa tài bùa miền thảo Yesu xuất xế nhé. I try to picture myself as being one of those shepherds. Ye ham mà cái số bên tao tông cầu dùng như miền nó. Can you imagine being on a field, on a mountainside, and this bright light waking you up? Bám cả số bây giờ bộ cái hệ cầu dùng mang cái dùngเลยđám một đám xe và mà nó tăng hệ trang quay quay chịu chết cho mình nhẹ ta. I'd be scared. Ye ta cầm gì con phồng bờ. This bright light, it tells us it terrified the shepherds.你講哋將啦，做本地cầu dùng miền cái cầm gì hả? They probably thought they were going to be facing their death or their judgment. Nếu lại tôi có thể bắt được chụp tài vai chụp tình chui vai nhưng mà quay liềm chạy nó quẩn á. Many people laugh at this story because they don't believe God speaks to people like this. Mà chỉ ta miền quẩn tề hải thống tổ thống tề nữa, hải cái chết như nó có đúng xuyên có thì nó quay cháo nhung tổng giang miền con hòa lò. And perhaps He won't speak to you with the bright light and angelic messengers. Để ba yêu của như mẹ nên muốn tỏ tin sai là trong cái con hòa, tỏ giang là chịu chứ trong cái con hòa. But God does still speak to us today. Bài hỏi trên hùng hiện tại trong cái con hòa thì hăng nhé. This is His living word. Nãy sẽ đi giang chết như hòa. And it is a love letter to us that can be read again and again. Nãy này sẽ thiên hùng ham như tiền buôn thảo bùa để bùa hát là tổ tu nhé, tổ chia rồi là tu nhé. God also speaks through the experiences that we go through. Thiên hùng giờ chào bùa con hòa tổ bùa quang như xì nên giáo bùa hay thông thầm tế. Sometimes we learn the most about God through the things that we experience. Chúng ba bùa thảo thiên hùng chám nhỏ tổ bùa quang như xì.
many of the events in our life are put there by God to wake us up. Mai chiến nhiều bùi mẹ ngọc bùi tu quang chủ liu, quỷ nát cũng bùi hai ping chỉ tại bùi hai trang, tại con ngọc bùi hai quay hiện. God also speaks through His Spirit. Thiên hùng ya con chào bùi chú thông thả sinh linh. He might use the words of a speaker or a singer or a writer. Để ba ni to miền tại chun tổ bùi thảo bùi phân ní to dung phân ní to miền phía sau tại bùi tổ thảo sâu phân ní. Or he may whisper to you gently through your own spirit. Để ba chun ba xích xích như phải con hòa chia phải bùi thảo mày, con bùi thảo mày như hiếu. Let's not be those that are distracted or preoccupied with other things when God is speaking to us. Muốn tu quân chiến nhiều quân bùa, sẽ có thiên hùng chào bùi con hòa như như hiếu. Don't let other obligations and commitments take the place of God, that priority. Tụi quân chiến nhiều đó bùa học châu phân ní, tụi bùi châu như phân ní, thong chiến đó, đó quân thiên hùng châu tiết như như mẹ. Because Jesus came, vì Chúa Yesu tai we can come to Him. vì Chúa Yesu tai bên ba miền liu, bùa hai mình lò nín. Jesus said in Matthew 11:28, "Come to me, all you who are weary and heavy laden, I will give you rest." Yêu mà tại sao chỉ biết trang như bây giờ Yesu con bùa hết tao khâu mà yung giàu mà yung quân nặng thế, tai lò ye ở quân bùa hít quân. So just as He came to these shepherds, to the outcasts of society, to give them the good news, so God comes to us today. Hang thiên hùng tại thảo bùa khu phiền bùa thảo cầu yung như miền đó bên căn hong miền sẽ có thôn miền đó nhiều vì hang nhưนี่tại con thảo tại khu phiền bùa thảo bùa. Jesus came because we could not come to Him. Yesu tại bên ba miền với Chúa bùa hai mình lò nín. Jesus came because we need a Savior. Yesu tại anh nhiệt tiêu với Chúa bùa chiêm Chúa chiều chiếu. Let's read Luke chapter 2, verses 15 through 20. Bố mạng Luca sau tại nhị trang trên hùng hiểm bị thảo nhị chịu hiểm vì hắn có phim miền chiều lê gọi ni bùa anh chuẩn thì tòng mía bố tề mạng dùng như miền lan bùa chủ mình biết là hem mông mạng cả chiếu bùa nó tề cháu ở nên bùa chiều can trên mình ló bọn Maria chào Joseph chào bọn bùa tàu cùng hóa với trên mà châu của nhúa mạng ta kỳ dùng như miền bọn nên bùa chiều chiang phim miền con nãy tế cụ mà như chào lộ búa choáng miền hãy to hãy và bụt hong bằng dùng như miền con như hòa bà Maria mà hay là khu lộ chàng chiến nãy tế cháu bằng dùng như miền với nên búa quản liu hãy liu như xì chiều thai thiên hùng xem chết thiên hùng chuẩn và chúng tội trình phim miền con như hòa. The shepherds acted on what they heard. Tế cầu dùng như miền ở nó bước dấu nó bước ê chứ dấu với chuẩn bước hãy. They went to see the baby they were told about. When God speaks, it is important to take the right action. And the message of Christmas calls us to action. Christmas now,